Phụ Tùng Việt Phong xin kính chào tất cả quý vị và các bạn. Ngày hôm nay thì mình sẽ giới thiệu tới mọi người một loại còi. Còi đây, ở trên thị trường người ta gọi đây là cái còi chó chó. Nhà em thì không gọi là còi chó chó mà nhà em thường gọi nó là còi hú. Đây, một cái hộp còi nó sẽ bao gồm cái hộp như này. Ở trong nó là một cái còi. Đây, điện 12, 24 dùng được hết các bác nhá. Ở đây hiện tại em đang mở một cái hộp còi mà trên mác nó ghi là 24V. Đây nhà sản xuất nó ghi là 24V. Nhưng mà em đấu rồi em sẽ đấu điện 12 vào cho mọi người xem. Âm thanh của cái còi chó chó này thì nghe nó hay vô địch luôn. Đây em sẽ đấu thử con này vào. Nguồn điện 12V. Xem là âm thanh nó kêu như nào cho mọi người đánh giá. Đấy, âm thanh nó kêu như này. Không biết là tùy mục đích sử dụng. Có những người thì sử dụng cái còi này để làm còi báo động. Có những người thì sử dụng làm cái còi gọi là đôi khi đi đường trêu mấy anh giao thông một chút. Nhưng mà cái còi này thật ra là em hay bán cho các bác về để lắp máy công trình, xe máy, xe đạp điện. Lắp máy công trình để gọi là báo hiệu cho tất cả cái người xung quanh thì nó đỡ xảy ra tai nạn hơn. Đây cái còi này nó rất đơn giản, có mỗi như này thôi. Có cái đai bắt con ốc này vào, bắt vào đâu cũng được, đây bắt vào đây. Thế nào nó kêu chó chó. Đây là còi báo động nhá. Với cái còi này thì Phụ Tùng Việt Phong chúng em sẽ bán cho các bác với giá là 120.000 một chiếc. 120.000 một chiếc còi chó chó này. Giá vô cùng là ok rồi. Nếu bác nào muốn mua buôn thì có thể liên hệ thẳng với số điện thoại 0975 884 884 để lấy hàng buôn. Giá buôn sẽ rẻ hơn chắc là khoảng 20 cho đến 30% so với cái giá trị mà em đang bán lẻ với mọi người. Bác nào mà muốn mua thì cô có thể comment ngay số điện thoại ở dưới của cái video này, hoặc là có thể nhắn tin Zalo hoặc gửi tin nhắn tới số điện thoại 0975 884 884. Em sẽ trực tiếp là người mà tư vấn cho các bác. Đây, còi chó chóa đây. Một cái còi chó chóa, một cái hộp này chỉ có giá 120.000 thôi. Ok. Vậy là em vừa giới thiệu cho mọi người cái loại còi chó. Hẹn mọi người ở video tiếp theo, hẹn mọi người ở sản phẩm tiếp theo của Phụ Tùng Việt Phong. Xin chào và hẹn gặp lại.